Xin kính chào các bạn. Trong cái chương trình thông tin y học ngày hôm nay chúng tôi sẽ gửi tới các bạn một cái thông tin hết sức là quan trọng, đó là một cái công văn khẩn của Bộ Y tế về cái tình hình dịch bệnh giữa gia cầm lây qua cho con người, đó là dịch cúm A H5. Theo cái hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm của Bộ Y tế đó, thì vào ngày 17 tháng 10 năm 2022 vừa qua thì họ phát hiện một cái bệnh nhi nữ ở xã Đông Thanh, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ đã dương tính với lại cái cúm A H5. Đây là một cái loại cúm lây từ gia cầm qua con người các bạn. Một cái dịch bệnh mà đã phát hiện rất là lâu ở Việt Nam rồi. Tuy nhiên đây là một cái ca bệnh đầu tiên ở trên người phát hiện tại Việt Nam kể từ tháng 2 năm 2014. Hôm nay tôi sẽ gửi tới các bạn toàn bộ cái công văn khẩn của Bộ Y tế để các bạn được nắm vững, để chúng ta có một cái hướng phòng bệnh kịp thời các bạn. Công văn khẩn đề nghị tăng cường công tác phòng chống cúm gia cầm. Ngày 24 tháng 10, Bộ Y tế đã gửi một cái công văn khẩn số 5995 trên BIT trên BD đến Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố đề nghị tăng cường công tác phòng chống cúm gia cầm. Công văn của Bộ Y tế nêu rõ, theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm của Bộ Y tế ngày 17 tháng 10 năm 2022, thì họ ghi nhận một cái bệnh nhân nữ đầu tiên trú tại xã Đông Thanh, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ, dương tính với cúm AH5. Đây là cái ca bệnh cúm AH5 trên người mới nhất tại Việt Nam kể từ tháng 2 năm 2014. Theo thông tin từ Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, dịch cúm gia cầm vẫn được ghi nhận rải rác trên đàn gia cầm ở nhiều địa phương. Thời gian tới là dịp Tết Nguyên đán và lễ hội, vì vậy tổng gia cầm và các hoạt động vận chuyển buôn bán gia cầm có thể gia tăng. Bên cạnh đó, thời tiết hiện đang trong giai đoạn chuyển mùa và thay đổi bất thường, thuận lợi cho virus cúm gia cầm phát triển, vì vậy luôn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cái cúm gia cầm sang người. Để chủ động phòng chống cúm gia cầm lây nhiễm sang người, Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố quan tâm chỉ đạo Sở Y tế, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các đơn vị liên quan khẩn trương thực hiện một số nội dung trọng tâm. Cụ thể là tăng cường giám sát để phát hiện sớm các trường hợp viêm phổi nặng do virus, điều tra các trường hợp nghi nhiễm cúm gia cầm, xử lý sớm triệt để ổ dịch ngay từ khi phát hiện, sẵn sàng thu dung cách ly điều trị theo quy định của Bộ Y tế và thông báo kịp thời cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật để có các biện pháp phòng chống dịch kịp thời. Cơ quan y tế, cơ quan thú y và chính quyền địa phương phối hợp chặt chẽ trong việc giám sát cúm gia cầm để kịp thời xử lý triệt để ổ dịch. Đồng thời tăng cường tuyên truyền các biện pháp phòng lây nhiễm cúm gia cầm lây sang người tại khu vực có gia cầm ốm chết và những vùng có nguy cơ cao, sẵn sàng thuốc, vật tư, hóa chất, phương tiện hỗ trợ kịp thời cho địa phương triển khai các biện pháp xử lý ổ dịch. Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương thực hiện phối hợp công tác phòng chống bệnh lây truyền từ động vật sang người theo quy định của Thông tư liên tịch số 16 trên 2013, Thông tư liên tịch Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ngày 27 tháng 5 năm 2013 của Bộ Y tế và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, báo cáo bệnh truyền nhiễm theo Thông tư số 54 trên 2015, trên Thông tư Bộ Y tế ngày 28 tháng 12 năm 2015 của Bộ trưởng Bộ Y tế và Cục Y tế Dự phòng. Để chủ động phòng chống dịch, thì Cục Y tế Dự phòng khuyến cáo người dân thực hiện một số việc sau đây. Không ăn gia cầm, các sản phẩm gia cầm ốm chết và không rõ nguồn gốc, bảo đảm ăn chín, uống sôi. Không giết mổ, vận chuyển mua bán gia cầm và các sản phẩm gia cầm không rõ nguồn gốc. Khi phát hiện gia cầm bị ốm, chết tuyệt đối không được giết mổ và sử dụng, mà phải thông báo ngay cho chính quyền địa phương và đơn vị thú y trên địa bàn. Khi có biểu hiện như sốt, ho, đau ngực, khó thở có liên quan đến gia cầm, phải đến ngay cơ sở y tế để được tư vấn, khám và điều trị kịp thời.
Thưa các bạn, đó là cái công văn khẩn của Bộ Y tế về cái tình hình dịch cúm của gia cầm nó có thể lây truyền qua con người, đó là cúm AH5. Đây là một cái loại bệnh đã có từ rất lâu rồi. Tuy nhiên thời gian nó lắng đọng lại và cho tới bây giờ thì Cục Y tế Dự phòng đã phát hiện một cái ca đầu tiên kể từ tháng 2 năm 2014. Chính vì vậy mà Bộ Y tế ra một cái công văn khẩn đề nghị y tế các địa phương chúng ta phải khẩn trương thông báo đến người dân để mọi người có cái ý thức trong công tác phòng chống bệnh. Đó là những cái thông tin mà chúng tôi gửi tới quý vị để quý vị có một cái nhận định rõ ràng về cái tính chất nguy hiểm của dịch bệnh, để chúng ta có một cái thái độ xử lý kịp thời nhằm phòng ngừa được cái bệnh tật mà có thể lây lan từ gia cầm qua con người chúng ta. Xin kính chào quý vị và cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.